1980, kỳ giải nhàm chán nhất lịch sử Euro. Euro được xem là giải bóng đá hấp dẫn thiếu nhi thế giới, chỉ sau World Cup bởi sự kịch tính và bất ngờ mà giải đấu mang lại. Tuy nhiên, không phải lúc nào giải đấu này cũng khiến người hâm mộ hài lòng, điển hình là Euro 1980 trên đất Italy. Euro 1980 đánh dấu sự thay đổi quan trọng ở thể thức tham dự vòng chung kết. Về thể thức, vòng loại Euro vẫn giữ như cũ, 31 đội bóng được chia thành 7 bảng thi đấu vòng tròn 2 lượt đi về để chọn ra 7 đội dẫn đầu, cùng với đội chủ nhà vào thẳng vòng chung kết. 8 đội bóng này được chia thành 2 bảng thi đấu vòng tròn tính điểm. Kết thúc vòng bảng, 2 đội đầu bảng vào thi đấu chung kết, còn 2 đội nhì bảng tranh hạng 3. Ngoài ra, đây là kỳ Euro đầu tiên mà nước chủ nhà của giải đấu được bầu chọn. Từ trước với Italy có lần thứ 2 đăng cai vào đây cũng là kỳ Euro duy nhất không có trận bán kết. Sau khi vòng loại khép lại, cùng với đội chủ nhà Italy được đặt cách vào thẳng vòng chung kết, 7 tấm vé còn lại thuộc về Bỉ, Tây Đức, Anh, tiếp khắc, Hy Lạp, Hà Lan và Tây Ban Nha. Những tổng số đội tham dự vòng chung kết tăng gấp đôi so với các giải đấu trước sẽ khiến Euro 1980 trở nên hấp dẫn hơn. Nhưng diễn biến của Euro 1980 lại gây thất vọng tràn trề. Việc chia bảng và bỏ trận bán kết đã ảnh hưởng tiêu cực đến giải đấu. Các đội thay vì cống hiến hết mình trên sân lại quá toan tính khiến các trận đấu diễn ra với sự nhàm chán. Điển hình như trận đại chiến giữa Anh và Bỉ, tam sư khi ấy đến Euro 1980 với tư cách ứng cử viên hàng đầu cho chức vô địch. So về thực lực, tuyển Bỉ hoàn toàn không có cửa nên họ dùng tiểu xảo, bạo lực để cầm hòa tuyển Anh. Trận hòa này giúp Bỉ lọt vào trận chung kết, trong khi tuyển Anh phải rời giải ngay từ vòng bảng. Ngoài trận Bỉ, Anh, còn nhiều trận khác cũng bị đánh giá nhàm chán vì các đội thi đấu quá toan tính. Theo thống kê, Euro 1980 là giải đấu có ít bàn thắng nhất trong lịch sử các kỳ Euro khi chỉ có trung bình 1,93 bàn thắng trận. Thậm chí đỉnh cao của lối chơi thiếu công hiến phải gọi tên đội chủ nhà Italy. Dù lọt vào đến trận tranh hạng 3 nhưng suốt cả vòng chung kết Euro 1980, Italy chỉ ghi được 2 bàn thắng. Dù diễn ra nhàm chán nhưng tính bất ngờ của Euro 1980 đã phần nào được vớt vát nhờ trúng ngựa ô Bỉ cùng màn tỏa sáng của những ngôi sao trẻ Tây Đức. Tuyển Bỉ với thế hệ vàng Jens Kellerman, Sterik Gerrard, Jean-Marie Pháp hay Erwin van den Berg đã tạo nên bất ngờ khi đứng đầu bảng đấu tử thần với sự góp mặt của Italy, Anh và Tây Ban Nha. Trong khi Tây Đức trình làng một thế hệ mới với những Karl-Heinz Rummenigge, chủ nhân của 2 quả bóng vàng 1980-1981, Horst Hubert, Klaus Allofs và thần đồng Bernd Schuster đã tiếp bước các đàn anh tiếp tục công cuộc chinh phạt bóng đá thế giới. Ở trận tranh hạng 3, sau 120 phút thi đấu với kết quả hòa 1-1, tiếp khắc và Italy phải rút luân lưu để phân định thắng thua. Trên chấm 11m, đương kim vô địch Euro 1976 tiếp khắc đã chiến thắng với tỷ số 9-8, qua đó giành huy chương đồng. Trong khi trận chung kết diễn ra tại sân Olimpico Roma, Tây Đức đánh bại tuyển Bỉ với tỷ số 2-1 nhờ vào cú đúp bàn thắng của Horst Hubert. Euro 1980 khép lại với chức vô địch Euro thứ 2 trong lịch sử của đội tuyển Tây Đức. Ngoài ra, dàn cầu thủ mới trẻ trung đã giúp Tây Đức trở thành nhà vô địch Euro có độ tuổi trẻ nhất trong lịch sử Euro, với độ tuổi trung bình chỉ là 25 tuổi 136 ngày. Một kỳ Euro nhàm chán nhưng cũng là tiền đề để giúp UEFA tiếp tục đưa ra những thay đổi giúp giải đấu ngày càng hoàn thiện hơn. Vì sao tuyển Việt Nam chơi đấu Iraq vẫn có thể bị loại sớm? Đội tuyển Việt Nam có thể bị loại khi chưa kịp ra sân thi đấu trận cuối cùng gặp Iraq ở vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á. Đội tuyển Việt Nam có thể rơi vào hoàn cảnh ra sân thi đấu khi biết chắc không còn cơ hội đi tiếp. Lịch thi đấu do Liên đoàn bóng đá châu Á AFC sắp xếp là nguyên nhân khiến kịch bản này có thể xảy ra. Do đặc thù châu lục trải dài trên nhiều múi giờ không có khung giờ thi đấu cố định, các trận đấu thuộc lượt trận cuối vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á không thể diễn ra cùng giờ như các giải đấu được tổ chức tập trung. Đội tuyển Indonesia tiếp đón đội tuyển Philippines tại Jakarta lúc 19 giờ 30 phút ngày 11 tháng 6 theo giờ Việt Nam. Đội tuyển Việt Nam thi đấu lúc 1 giờ ngày 12 tháng 6 theo giờ Việt Nam, muộn hơn Indonesia đến 5 giờ 30 phút. Đội tuyển Việt Nam xếp thứ 3 tại bảng F, có 6 điểm và hiệu số bàn thắng bàn thua là -2, ghi 5 bàn, thủng lưới 7 bàn. Đội tuyển Indonesia có 7 điểm, chỉ số phụ -2, ghi 6 bàn và thủng lưới 8 bàn. Nếu thầy trò ông Sinte Iong thắng Philippines, mọi nỗ lực của đội tuyển Việt Nam trở nên vô nghĩa. Ngược lại, nếu đội bóng xứ Vạn Đảo không thắng được Philippines, đội tuyển Việt Nam sẽ được tiếp thêm rất nhiều động lực. Trong trường hợp Indonesia hòa Philippines, đội tuyển Việt Nam cần giành chiến thắng trước Iraq để đi tiếp. Nếu Indonesia thua Philippines, Quang Hải và đồng đội chỉ cần cầm hòa đội chủ nhà là có vé vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026. Lý thuyết là như vậy nhưng cơ hội đi tiếp của đội tuyển Việt Nam không cao. Thứ nhất, đội tuyển Indonesia có sức mạnh vượt trội so với Philippines. Đội bóng xứ Vạn Đảo vẫn cho thấy nhiều nét tích cực trên mặt trận tấn công và không ít lần làm khó đội tuyển Iraq ở lượt trận vừa qua. Việc Indonesia có được 3 điểm trên sân nhà ở lượt trận cuối không làm nhiều người bất ngờ. Thứ hai, bản thân đội tuyển Việt Nam khó có thể giành điểm trước Iraq. Ông Kim Sang-sik bước đầu giúp học trò có được sự hiệu quả và tinh thần thoải mái khi chơi bóng.
nhưng chính nhà cầm quân người Hàn Quốc chưa thể khắc phục nhiều vấn đề còn tồn tại của đội tuyển Việt Nam. Tiền vệ Đỗ Hùng Dũng nói, tinh thần không bỏ cuộc giúp đội tuyển Việt Nam duy trì khả năng đi tiếp, dù rất ít. Đội tuyển Việt Nam còn cơ hội thì phải chiến đấu, còn thở, còn gỡ, phải làm hết khả năng dù chặng đường sẽ chông gai. Tinh thần của chúng tôi rất tốt. Người hâm mộ thì ủng hộ cầu thủ, lâu rồi đội tuyển Việt Nam mới có tinh thần như vậy. Đội tuyển Việt Nam sẽ chạm trán đội tuyển Iraq lúc 1 giờ ngày 12 tháng 6. Ronaldo và dàn sao có thể dự kỳ Euro cuối cùng. Euro 2024 có thể là lần cuối Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski hay Toni Kroos còn góp mặt. Cristiano Ronaldo gần như chấp suất đá chính tại Euro 2024 bởi phong độ hoàn hảo. CR7 ghi 50 bàn chỉ sau 51 trận ở mùa 2023-2024. Cựu sao MU sẽ có kỳ Euro thứ 6 trong sự nghiệp 2004, 2008, 2012, 2016, 2020 và 2024, một kỷ lục của giải. CR7 cũng là cầu thủ ghi bàn vĩ đại nhất lịch sử các vòng chung kết Euro với 14 bàn. Nếu giúp Bồ Đào Nha lặp lại chiến tích năm 2016, Ronaldo có thể cân nhắc giải nghệ. Dù yêu hay ghét, hầu hết phải tôn trọng sự thật rằng PP vẫn còn mạnh mẽ ở tuổi 41, trung vệ kỳ cựu này có động lực và quyết tâm. Không thể loại trừ khả năng anh vẫn dự World Cup 2026, nhưng Euro 2028 là câu chuyện khác. Chưa kể, tuyển Bồ Đào Nha hiện tại sở hữu nhiều trung vệ trẻ chất lượng. Toni Kroos đã tuyên bố dừng sự nghiệp thi đấu sau Euro 2024. Anh vừa góp công giúp Real Madrid lần thứ 15 vô địch Champions League. Tham vọng của tôi luôn là kết thúc sự nghiệp ở đỉnh cao phong độ, cầu thủ 34 tuổi nói. Với Kroos, tuyển Đức hy vọng có thể đăng quang trên sân nhà để làm quà chia tay tiền vệ kỳ cựu. Ilkay Gundogan vẫn chơi bóng đẳng cấp ở tuổi 33 nếu có thể giúp tuyển Đức lên ngôi vô địch. Gundogan có thể sẽ coi đây là thời điểm hoàn hảo để chia tay đội tuyển quốc gia, qua đó tập trung vào việc giúp Barcelona lấy lại vị thế. Manuel Neuer được kỳ vọng giúp tuyển Đức vô địch Euro trên sân nhà 10 năm sau lần chạm tay vào Cúp Thế giới 2014. Dù vậy, chắc chắn thủ thành 38 tuổi sẽ sớm nhường lại vị trí cho Marc-André ter Stegen sau Euro 2024. Luka Modric đã bước vào buổi xế chiều của sự nghiệp. Anh đã gặt hái mọi vinh quang có thể của cầu thủ. Khó có thể tưởng tượng tiền vệ này góp mặt ở Euro 2028 khi đã 42 tuổi. Goal viết, N'Golo Kanté là trường hợp gây bất ngờ của tuyển Pháp. Anh trở lại đội tuyển trong bối cảnh chưa không quá nổi bật tại Saudi Arabia mùa này, cũng như thực tế liên tục gặp chấn thương trong vài năm qua. Do đó, Euro 2024 có thể là lần cuối người hâm mộ được chứng kiến tiền vệ 33 tuổi khoác áo đội tuyển quốc gia. Olivier Giroud hiện đã 37 tuổi. Khép lại mùa giải 2023-2024, anh rời AC Milan để sang MLS dưỡng da. Cựu tiền đạo người Pháp đã nói về kế hoạch giã từ sự nghiệp thi đấu quốc tế. Chúng tôi cần nhường chỗ cho các cầu thủ trẻ. Cuối tháng này, Kevin De Bruyne sẽ bước sang tuổi 33. Chấn thương khiến tiền vệ tuyển Bỉ không có được thể trạng tốt nhất ở mùa giải năm nay. Với De Bruyne, anh có thể tham dự thêm kỳ World Cup 2026, nhưng không chắc góp mặt ở Euro 2028. Nhiều dấu hiệu cho thấy Robert Lewandowski bắt đầu chững lại về mặt phong độ. Ở tuổi 35, cựu tiền đạo Bayern Munich có thể lần cuối dẫn dắt tuyển Ba Lan tham dự một kỳ Euro.